Giờ tôi sẽ cho các bạn xem mấy cái clip liên quan đến cái lý thuyết cũng như cái quá trình keo tụ cũng như là tạo bông. Thì trong tiếng Anh keo tụ gọi là coagulation và tạo bông hay là kết bông ấy, gọi là Flocculation. Thì ví dụ khi mà các bạn học ở trên internet nó cũng có rất là nhiều các cái clip liên quan. Thì các bạn cứ search các cái từ khóa đấy là nó cũng sẽ ra các cái clip để chúng ta xem. Thì tôi sẽ cho các bạn xem các cái clip. Let's do a small experiment. Would you rather drink this water? Các bạn nghe thấy tiếng không? Có ạ, hơi to ạ. Water or this water? Well, of course you would choose the water on the left. Unfortunately, some people in other parts of the world have no choice at all. Did you know that small floating particles in drinking water can make you sick? Imagine we have a super powerful microscope and we can zoom in into the water. Zoom! What will we find? What are these small floating particles and how do they float? These particles are of two types: inorganic, like clay, silt, and mineral oxides, and organic, such as algae, protozoa, and bacteria. The bacteria, once ingested by humans, can sometimes be fatal. All of these small particles are able to float because they are not heavy enough to settle to the bottom by gravity. Suspended particles that are too light and small to settle are called colloids. When looked at together, these colloids cause a state of cloudiness or haziness known as turbidity. The more cloudy a fluid looks, the more turbid it is. Here we see 4 beakers of water with increasing levels of turbidity from left to right. There is a relation between turbidity and the risk of getting a disease. Science shows that the more turbid the drinking water is, the higher the risk of getting sick is. Now, why is this? This is because toxic compounds can adsorb, that is, stick to, the surface of the suspended colloids. The more colloids there are, the more toxic the water can become. These toxic materials in bacteria can cause cholera, salmonellosis, hepatitis A, dysentery, and E. coli infection. These illnesses affect and kill millions of people a year and are especially dangerous to children whose weak immune systems cannot provide an adequate defense. Fortunately, we can do something about this. One of the very practical ways to clean this turbid water is called flocculation. Flocculation is the process in which colloids aggregate or come together to form larger particles called flocks by the addition of a chemical called a flocculant. Typical flocculants include alum and ferrix because they work well with high turbidity fluid mixtures. Now, let's demonstrate how flocculation works. First, we'll need to go out and collect some muddy water from the Charles River. Here are 2 beakers filled with the same amount of muddy Charles River water. On the left is our control, which will remain untouched, and on the right, we'll add 3 milliliters of prepared flocculant solution. Then we'll stir for 2 minutes and wait. Thấy ngay cái sự khác biệt không, người ta cho hóa chất keo tụ nào để Wow! 15 phút. What just happened? The colloids in the turbid water on the left may never settle, whereas with the addition of just a little bit of flocculant, the water on the right became clear. In order to make this water potable, it will require skimming and filtration and maybe some additional treatment.
Đây là nước từ sông mà có các cái sét nhiều. If you're wondering what's going on, let's explain how this flocculant business works. Almost all colloids have negatively charged surfaces. This means that positive ions, or charged particles in water, will attract to the colloid surface, forming a first layer. Recall how like poles of a magnet will repel, while opposite poles will attract. The same occurs with colloids in water. A diffuse layer, made up of a mix of positive and negative ions, will then surround the first, forming what is called a double layer. Double layer. This double layer provides a repulsive force that prevents two colloids from sticking to each other. Once the flocculant is added, it adheres to the surfaces of the particles, Cho các chất để compressing the double layer Flocculant. and allowing the colloids to stick to each other and form flocks. These flocks are now heavy enough to settle to the bottom by gravity. Given how effective flocculation is, many countries around the world use this method for cleaning their water supplies. Did you know that Singapore, for instance, produces drinking water from sewer water using a number of methods including flocculation? As the global population increases and freshwater resources become more and more scarce, flocculation is one tool that can supply clean, healthy, and tasty drinking water worldwide. Từ lấy nước sông. Xem cái clip này xong thì các bạn cũng sẽ thấy dễ hiểu hơn đấy, về cái bản chất của quá trình keo tụ ấy, như chúng ta cũng đã đề cập đến lúc nãy. Bây giờ tôi sẽ cho các bạn xem thêm 1 đến 2 clip nữa cũng liên quan. In this lesson, we're going to be talking about the coagulation and flocculation process. And here I want to do a quick demonstration of just how coagulation and flocculation works. Well, as you can see, we have here negatively charged colloids in a jar that we might use for jar testing. Now, most of the particulate matter, or the non-settlable particulate matter in surface water, carry a negative charge with them. Well, what we do to neutralize these negatively charged particles is we add a coagulant, such as alum or aluminum sulfate. And when we add the positively charged coagulant, we end up neutralizing the negatively charged particles. And that coagulation takes place in about 1 to 2 seconds. Once the charges are neutralized, these particles can begin to flocculate together. And they start by forming what's called microfloc. And then as the coagulation process continues, they become macrofloc and become a size that can ultimately settle out. So by mixing these negatively charged particles, we can then get them to and then ultimately flock together. Well, once they come together, we then can add another chemical, polymer, and that polymer helps keep that flock together. And it bridges the microfloc
to form a macro floc that ultimately can be settled in the sedimentation basin. So the coagulation and flocculation process impacts the effectiveness of the sedimentation process, which we'll talk about in the next lecture. Từ các cái hạt keo nhỏ thành các hạt keo lớn. Well, here we have what's called a flocculator, and most flocculators consist of three distinct basins that are separated by baffles. And each flocculation chamber has a different mixing energy. And as you can see, in the stage 1 flocculation chamber, you have high mixing energy, where the particles are moving around very quickly. In the second stage, the particles have gotten bigger because they've flocked together or agglomerated, and the mixing energy gets lessened. So we have medium mixing energy. And the purpose of that is so we don't break the flock apart. And then finally, in the third chamber, we have low mixing energy. And that low mixing energy allows the flock to continue to get bigger and form a flock that will be able to settle in the sedimentation basin. And as the flock gets bigger, we want the mixing energy to be less and less so that the flock does not come apart. So notice here in this third stage chamber, we've seen the particles even get bigger as they attach with one another. This flock is now ready to settle in the sedimentation basin. Các bạn có nghe được không? Chiến. Dạ. Chiến, nghe không em? Có nghe được ạ. Nghe hiểu đúng không? Dạ vâng. Thế cái đấy, ví dụ như trong cái này thì nó tương ứng với lại cái khâu keo tụ trong keo tụ cơ khí, tức là bể, là nếu mà tiếng Việt chúng ta gọi là bể phản ứng cơ khí mà sử dụng các cái cánh khuấy thì có thể là người ta sử dụng cái có thể một bể hoặc có thể 3 bể nối tiếp nhau như vậy, coi như là tương ứng với 3 giai đoạn của quá trình tạo bông. Thì cái tốc độ khuấy sẽ gì? Tăng dần hay giảm dần? Từ bể thứ nhất đến bể thứ 3? Sẽ giảm dần ạ. Đúng rồi, tại sao? Tại vì là khi mà mình tại vì các hạt keo khi mà sau khi đã được khuấy trộn thì nó sẽ đã được tăng kích thước lên rồi. Thì nó sẽ chịu cái tác lực của lực chậm trường, thì nó sẽ bắt đầu lắng dần được. Thì đoạn về sau mình sẽ không cần phải hỗ trợ cái chuyển động để va chạm giữa các hạt, để các hạt kết dính với nhau. Nếu mà tốc độ tăng dần thì sao? Tốc độ tăng dần thì cái hạt keo là tăng hay giảm? Keo thì tăng ạ. Tức là kích thước của hạt keo tăng lên đúng không? Dạ vâng. Thì nếu mà tốc độ mà cũng tăng dần thì vấn đề gì xảy ra? Có thể là hạt keo quá lớn thì sẽ lớn đi. Nó lớn, nó đủ lớn rồi mà tác dụng cho một lực quá mạnh thì sao? Thì nó sẽ bị làm sao? có thể nó sẽ tách, bị phá vỡ, phá vỡ liên kết, đúng không? Rồi đấy, phá vỡ, cho nên là ở đây người ta cũng giải thích đấy là nó có nhận được cái này không nhỉ? Access to fresh water is one of the largest drivers of creating a modern society. Đợi cô tí nha.
Thì cái đấy tức là lý do là vì các cái bông cặn, đúng không, qua các ngăn của quá trình phản ứng nó sẽ lớn dần lên, cho nên là cái tốc độ khuấy là nó phải giảm dần, để tránh tình trạng khi mà cái bông cặn nó đã hình thành rồi, nó đủ lớn rồi ở cái ngăn cuối cùng mà cái tốc độ khuấy nó quá lớn là nó sẽ bị phá vỡ bông cặn. Cho nên là ở ngăn cuối, các cái ngăn càng sau thì cái tốc độ khuấy càng nhỏ, do cái bông cặn nó càng lớn lên. Linh vào lớp thì đấy là cái nội dung cái clip thứ hai, và nó tương ứng với lại cái quá trình hay là cái công trình bể phản ứng kiểu dạng cơ khí. Ở cái chương này thì sau các cái phần nội dung lý thuyết này thì chúng ta sẽ đề cập cụ thể đến các công trình đấy, thì cũng sẽ có các cái công trình trộn, công trình phản ứng kiểu thủy lực hay là kiểu cơ khí. Thì cái công trình như vừa xong chúng ta thấy nó là kiểu cơ khí. Đấy, tôi sẽ cho các bạn xem thêm một cái clip nữa. Chúng ta sẽ học luôn rồi nghỉ lúc 5 giờ nhé. Về cái công nghệ xử lý nước thì trên mạng rất nhiều cái clip khá là hay đấy. We're going to look at some operational controls and things that you can do to operate the coagulation and flocculation system. And the first piece of equipment we'll look at is the streaming current meter. The streaming current meter measures the electrical charge of the water. This is that zeta potential that we were talking about. And as we said before, most particles in water are anionic, which means they carry a negative charge, and that's the zeta potential. The zeta potential is the difference between a particle's charge and the water surrounding it, and the units for zeta potential are millivolts. As zeta potential approaches zero, the particles will stop repelling one another and begin to clump together. We've already illustrated this earlier in this lesson. So we want the zeta potential to approach zero, or the magnitude of the negative charge to get smaller and smaller, so that we can have this flocculation occur. Most plants run slightly negative, and that's because you don't want to overdose your coagulant, because that can cause water quality issues in the distribution system. Another way to operate the coagulation process is what's called enhanced coagulation, and that's designed to maximize organic matter removal and to reduce disinfection byproduct precursors, specifically trihalomethanes, because trihalomethanes form when chlorine reacts with the organic matter that's in the water. Well, how do we accomplish this enhanced coagulation? Well, we do that primarily by reducing the pH to an optimum pH range. And for aluminum sulfate, that optimum or enhanced pH range is 5.5 to 7.0. Now, aluminum sulfate can be used over a wide range, up to 8.5 pH. However, if we want to enhance the coagulation and get better organic material removal, we'll operate somewhere below 7 pH units. For ferric sulfate, that range is even lower. It's 4.0 to 6.2. Well, if you understand corrosion chemistry, if you discharge water to the distribution system
that has a low pH, that water is going to be very corrosive. So you can see here why aluminum sulfate is a more popular or more commonly used coagulant, because its effective range is not as low in the pH range as ferric sulfate. Well, why does this work? Well, humic and fulvic molecules stay together at a lower pH. Now, these humic and fulvic molecules, those are the natural organic or decaying organic material that's in surface water supplies. So at a lower pH, they tend to stay together. So that helps with the flocculation. The coagulant demand goes down as these compounds stay together, and flocculation is improved as molecules stay together. And the acid addition, because that's how we lower the pH, we'll add typically sulfuric acid to lower the pH. Well, that acid addition preconditions the organic compounds and helps the flocculation process. Well, there's several reasons. One is to optimize the coagulant dose. And this is done for the purpose of treating water at the lowest possible cost, but also for the best coagulation and flocculation for maximum material removal. Jar testing can also be used to determine the optimum pH for the coagulation process, and it'll help us determine how much acid we need to add during the enhanced coagulation process. Jar testing will also show us if we need to add alkalinity. And as I said before, aluminum sulfate and ferric sulfate require alkalinity in the source water in order for it to effectively coagulate and flocculate. So the jar test can show us what adding alkalinity in will do to floc formation and settleability and filterability of that floc. When doing a jar test, say we want to determine our alum dose. Well, what we would do is we would select different doses for each of these jars. For example, we might have our first jar at 14 milligrams per liter of alum. The next one might be 18 milligrams per liter, then 22 milligrams per liter, and 26 milligrams per liter. What we'll do is we'll add our different coagulant doses and then let this jar test machine put different mixing energies at different time intervals on the jars to simulate the flash mix and the 3 stages of flocculation. And then the mixers will stop and you'll allow the floc to settle, and then you'll pull water off and run a turbidity and see which dose actually gave you the best coagulation, flocculation, and settling to produce the lowest turbidity. And that's one way that a jar test can be used to help determine your alum dose. It can also be used to help determine your polymer dose. So say we determined that we had an alum dose of 22 milligrams per liter. That's ideal. Well, we'll take some raw water, put it in each of these jars. We'll dose each of these jars to 22 milligrams per liter with alum, and then we'll add 1 milligram per liter of polymer to the first jar, 1.2 milligrams per liter to the next, 1.4 milligrams to the next, and 1.6 milligrams per liter to the next jar. We'll then repeat the process and see which combination of alum and polymer gives us the best results. Something worth noting is that the amount of polymer added, or the amount of polyelectrolyte, is significantly lower than the amount of alum, which is true of other metal salts, such as all your ferric coagulants and your aluminum coagulants. You'll add at least a magnitude of 10 higher of your metal salts than you will the polyelectrolytes. So you want to remember that for your exam, that polyelectrolytes, very little goes a long way. So you want to remember that when dosing polyelectrolytes or polymers, a little bit goes a long way. Well, what are the factors that impact coagulation and flocculation? Well, water temperature will impact it. Cold water negatively impacts
the process because chemical reactions occur more slowly, and the water's more dense. So it's just harder for, you might change the coagulant or mix, whether it's a polyelectrolyte or filter aid needs to be added or a coagulant aid needs to be added. Or it's possible that the change in source water was a increase is performing properly, and then make any changes as appropriate. Đấy là một số cái clip, có rất nhiều, rất nhiều, nhưng mà đây tôi cũng chỉ chọn lọc cho các bạn một số cái clip thôi. How do water treatment plant work? Cái này cho các bạn xem chưa nhỉ? Hello, my name is Emma. Access to fresh water is one of the largest drivers of creating a modern society. But what allows everyone access to seemingly endless supplies of potable water? It depends on where you live, but chances are behind your tap, there's a municipal water treatment plant. There are two main types of water treatment plants, drinking water or wastewater plants. We'll be focusing in on drinking water plants here, but if you'd like to learn about how wastewater is treated, you can watch the video linked in the upper right here. The question still remains, how exactly does one treatment plant take dirty river water or well water and turn it into water that is safe to drink? It involves a lot of processing using chemicals, filters, and removing all of the toxins and hazards from a given source. The entire process starts with something called coagulation and flocculation. All drinking water has to come from somewhere, usually being freshwater lakes, rivers, wells, or streams. In these water sources, there's going to be some amount of sediment as well as organic materials in the water. These particles of sand, bacteria, dirt, wood, etc., they all have to be removed before the water can be sent out to city residents. To do this, chemicals called coagulants are added to the water. These chemicals, such as aluminum sulfate or ferric chloride, work to help the particles in the water congeal together. Essentially, these chemicals have the opposite charges of suspended solids, like clays or silts. When combined, the charges of the particles are neutralized, allowing for them to stick together. Coagulants are often added to the water right at the inlet of a drinking water plant, where the water then goes into mixing basins called flocculation basins. In these basins, the solution of water and coagulant will slowly be mixed together to form what are called floc particles. After mixing for a set amount of time determined by water quality in the flocculation basins, the water is moved to sedimentation basins. It's in these holding tanks where the water sits for the floc particles to begin settling out at a faster and faster rate, which is the intended goal of this process. By simply adding and mixing these chemicals into the water and letting that water sit, a large portion of the sediment will settle out to the bottom as sludge, which can be taken away to a landfill or holding facility. The floc particles are ultimately removed from the bottom of basins, and the clean water, being the cleanest at the top due to the settling particles, flows over weirs to the next stage in the process. In some plants, engineers actually use dissolved air flotation tanks in place of sedimentation basins. In these cases, air is pumped into the bottom of the tanks, creating a cascade of tiny bubbles. As these bubbles float to the surface, they take floc particles with them, forming a film of floc on the surface of the tanks. Then, a sweeper arm pushes the floc into a collection basin where it's taken to a handling facility. In dissolved air flotation tanks, the clean water is taken from the bottom, where the least amount of floc is. When it comes to designing wastewater treatment plants, engineers will vary techniques based on the water source and how they want their final water to taste, feel, or otherwise be treated. The only regulation is the quality of water being pumped to the city, and in most cases, it doesn't matter how plants get the water to that point, which allows civil engineers a lot of creative freedom in the process.
After the majority of solids are removed from the water during coagulation and flocculation, followed by sedimentation, the water flows over weirs to the next step, filtration. The water at this point will start looking clear, but there will still be bacteria and very small suspended solids in the mix. The filtration process will seek to remove the remainder of the suspended solids and bacteria to further bring the water up to snuff. Nearly every potable water treatment plant will use a sand filter for this process. Even in plants where engineers may not think it's needed, often sand filters will be added simply for extra measures to ensure clean water at the end. Sand filters are exactly what they sound like, a basin of fine to coarse sand that filters water. It would theoretically be possible to treat drinking water with only sand filters, but that would result in frequently clogged sand filters, resulting in lower efficiency and more cleaning time. These set up in essentially two different ways. Either the water flows from the bottom and exits the top, or the water flows from the top and exits the bottom. Each layout presents its own set of unique problems, but the most common technique is actually for the water to flow from the bottom to the top. Sand filters aren't highly technical. Water just passes through them and particles get caught as they run out of space to flow through. However, while not highly technical, sand filters are highly efficient. Water flowing out of sand filters will need to have a clarity of around less than 0.3 nephelometric turbidity units, or NTU. Try saying that 3 times fast. Or whatever local code is used for water clarity. This measurement is essentially just a way to determine the number of particles still remaining in the water, or turbidity. Many treatment plants will also pass water through activated carbon basins, which you can essentially think of as giant Brita filter tanks. Activated carbon particles have hundreds of tiny pores on them that help remove the tiniest of sediment and bacteria. This process isn't wholly necessary, but it helps improve taste and odor, often a desired trait for city residents. At this point, the water should be mostly crystal clear, but there still remains some residual bacteria. That leads us to the next step, disinfection. There are 3 main ways of disinfection in the water treatment process, which can be used individually or in combination. Hoặc là UV, tia UV, hoặc là một số cái phương pháp khử trùng khác. Thì đấy là một số cái thông tin, đúng không, của các cái thực ra cái clip mà nhà máy xử lý nước ấy, nó hoạt động như nào là hôm trước là tôi cũng đã cho các bạn xem. Hôm nay coi như chúng ta nhắc lại. Nhưng hôm nay chúng ta cũng đã được đề cập đến 3 cái clip liên quan đến lý thuyết, cũng như là cái quá trình keo tụ tạo bông, cũng như là một số cái cách mà cái quá trình keo tụ tạo bông nó có thể hoạt động được. Cái công trình đấy, Đấy, thì tiếp theo quay trở lại cái phần bài giảng nhé. Sau khi mà chúng ta đã biết được là dựa vào cái lý thuyết ấy, để mà cái quá trình keo tụ nó sẽ như thế nào là tối ưu các yếu tố ảnh hưởng, thì chúng ta sang đến phần tiếp theo là các cái thiết bị pha chế định lượng cũng như là dự trữ hóa chất trước khi mà đưa vào các cái khâu tiếp theo, tức là khâu trộn cũng như là keo tụ phản ứng ấy. Thì ở cái slide này có đề cập đến cái gì? Thứ nhất là sơ đồ công nghệ của quá trình keo tụ nước. Thì đây chúng ta hình dung cho tôi là gì? Cái sơ đồ công nghệ này, ranh giới của nó là sẽ đến cái khâu keo tụ, khâu phản ứng, hay tương ứng gọi là cái công trình phản ứng. Và sơ đồ công nghệ của riêng quá trình keo tụ nhé, chưa nói đến lắng, chưa nói đến lọc, tức là chưa nói đến toàn bộ cái dây chuyền công nghệ xử lý nước, mà chỉ nói đến cái riêng quá trình keo tụ. Thì thường người ta có thể chia nhỏ nó thành 5 cái bước chính. Bước thứ nhất tức là cái công trình pha chế hóa chất. Cái công trình pha chế hóa chất chúng ta có thể hình dung, có thể hiểu, tức là bình thường như nãy chúng ta nhìn thấy ấy, là các cái hóa chất mà người ta đã nó trở thành cái dạng dung dịch công tác rồi. Thế còn cái hóa chất ban đầu ấy, thì có thể nó là ở dạng gì? Dạng chất rắn,
dạng bột hay là dạng cục hay là dạng bánh chẳng hạn. Thế và vì vậy mà người ta sẽ phải pha chế nó, chuyển nó từ dạng rắn sang dạng lỏng. Và từ cái dạng rắn sang dạng lỏng thì ban đầu nó sẽ là cái gì? Cái dung dịch nó nồng độ rất là đậm đặc. Thì đấy là bước thứ nhất. Bước thứ hai tức là chuẩn bị hóa chất công tác, có nghĩa là gì? Nó sẽ được pha loãng, đúng không? Nó sẽ pha loãng từ cái dung dịch đậm đặc sang cái dung dịch với cái nồng độ phù hợp, nồng độ công tác. Sở dĩ người ta phải pha loãng nó để làm gì? Để cái việc định lượng sau này, định lượng hóa chất nó sẽ thuận lợi, nó sẽ chính xác hơn. Bởi vì quá đặc ấy thì ví dụ chỉ cần đưa vào đến một cái ngưỡng nào đấy mà ta chỉ cần bổ sung thêm một giọt thôi là có thể nó sẽ quá, hoặc là không bổ sung cái giọt đấy thì nó sẽ bị thiếu, cho nên là người ta cần phải pha chế, pha loãng nó ra đến cái gọi là cái dung dịch công tác. Cho nên là khâu thứ hai tức là công trình chuẩn bị hóa chất công tác. Bước thứ ba tức là gì? Hóa chất đấy nó đã ở một cái nồng độ phù hợp rồi thì sẽ đưa sang bước tiếp theo tức là định lượng dung dịch hóa chất. Và mục đích của cái việc định lượng là để cho hóa chất, cái lượng hóa chất là vừa đủ, không thừa, không thiếu. Nếu lượng hóa chất mà đưa vào mà thiếu thì hiệu quả keo tụ sẽ không đảm bảo, đúng không? Tức là sẽ có một số thành phần là gì? Một số thành phần cặn bẩn là không thể lắng được. Hoặc ngược lại, nếu mà cái lượng hóa chất đưa vào quá nhiều thì hiển nhiên tất nhiên thứ nhất là gì? Thừa hóa chất, dẫn đến lãng phí hóa chất. Và một cái việc nữa tức là gì? Sẽ tạo ra cái lượng bùn cặn quá nhiều mà sẽ làm cho cái chi phí về vận hành nó sẽ tăng lên. Thì nó sẽ lại ảnh hưởng đến môi trường, cho nên là thường cái việc định lượng là cái việc mà đảm bảo cho hóa chất đưa vào là vừa đủ, không thừa không thiếu. Đấy, và sau khi qua cái khâu thứ ba rồi thì người ta mới sang cái khâu tiếp theo, khâu thứ tư tức là trộn. Trộn ở đây tức là gì? Trộn hóa chất keo tụ ở dạng dung dịch công tác với nước cần xử lý, thế và tuy nhiên có cái lưu ý tức là gì? Khi mà trộn hóa chất với nước cần xử lý này á, thì đảm bảo là nó chỉ diễn ra quá trình trộn đấy thôi, không được diễn ra quá trình keo tụ tạo bông ở đấy. Bởi vì nếu mà tạo luôn ra quá trình keo tụ tạo bông thì cái công trình sau nó sẽ lại không phải làm việc đúng với cái nhiệm vụ nữa, và cái hiệu quả keo tụ nó cũng sẽ không đảm bảo. Và tóm lại là tất cả công trình, các chức năng nó sẽ bị làm việc không đúng, và làm việc không đúng thì dẫn đến cái chất lượng nước đầu ra là không đúng, không đảm bảo. Thế và đến sau khi qua khâu trộn tức là trộn đều hóa chất với nước cần xử lý rồi thì lúc đấy là mới là bước tiếp theo là bước gọi là keo tụ tạo bông, Coagulation and Flocculation ấy. Đấy thì đấy là năm cái bước, bước của một cái công nghệ quá trình gọi là quá trình keo tụ cặn bẩn trong nước. Thì chúng ta lưu ý cho tôi cái thông tin này. Tiếp theo, sau khi mà chúng ta đã nắm được là trong một cái công nghệ của quá trình keo tụ nó gồm 5 bước đấy, thì việc tiếp theo chúng ta cần phải biết đấy là vậy thì các cái loại hóa chất có thể dùng để keo tụ là gì. Thì từ nãy giờ chúng ta cũng đề cập rất nhiều. Và một cái việc nữa là cái lượng hóa chất cần phải đưa vào nó là bao nhiêu để được coi là đủ. Thì các loại hóa chất dùng keo tụ, các loại phèn như ở đây chúng ta đề cập đến phèn nhôm là cái ngậm 18 nước này là cái hóa chất mà chúng ta sử dụng rất phổ biến, gần như phổ biến nhất hiện nay trong một cái dây chuyền, trong một cái nhà máy xử lý nước mặt. Rồi bên cạnh đấy thì có các cái hóa chất dùng để keo tụ khác như đã đề cập ở đây, phèn nhôm, phèn sắt, rồi là hỗn hợp, thậm chí là hỗn hợp cả phèn nhôm cả phèn sắt, và tỷ lệ có thể là khác nhau. Đấy thì nó trong thực tế nó rất là đa dạng. Các loại hóa chất cũng như là các loại chất lượng nước khác nhau sẽ có những loại hóa chất keo tụ phù hợp khác nhau. Đấy, thế và bên cạnh các cái hóa chất để keo tụ thì chúng ta còn có cái chất trợ keo, đúng không? Mà tương ứng như lúc nãy chúng ta gọi là polymer đấy. Ví dụ như là các cái
PaC, polyaluminum chloride, hay là PaCS thì bao gồm cả chloride và cả sunfat nữa, Cl trừ và SO4 2 trừ, xin lỗi. Rồi vân vân, rất là nhiều các cái thành phần, các cái loại polymer khác nhau mà người ta cũng có thể sử dụng, và với cái tên gọi đầy đủ cũng như là tên viết tắt ở đây. Và một cái lưu ý nữa, tức là ví dụ PaC chẳng hạn thì cái giá trị pH tối ưu của nó khá là rộng, từ 4 cho đến 7, từ 4 cho đến 7,2, 7,5 gì đấy. Thế còn PaSS tức là bao gồm cả silica và sunfat thì thấp hơn. Tiếp theo là một cái thông tin nữa mà chúng ta cũng cần phải biết, tức là vào sau này phục vụ cho việc chúng ta làm đồ án, và sau đấy nữa, sau này khi mà các bạn ra trường, các bạn đi làm ấy, thì nó còn phục vụ cho việc tức là tính toán cái ví dụ chi phí vận hành của một cái nhà máy nước, rồi tính toán giá nước. Nó sẽ phụ thuộc vào cái lượng phèn, hay là ví dụ như một trong những cái yếu tố ảnh hưởng đấy là cái lượng hóa chất cần dùng. Thì đấy, phèn thì có thể là các cái dạng phèn nhôm hay là phèn sắt, và cái trạng thái vật lý của nó có thể là dạng chất rắn. Nhưng phèn sắt thì lại ví dụ SO4 ngậm 7 nước thì nó lại là dạng dung dịch. Thế bên cạnh phèn thì như chúng ta cũng đã được đề cập, tức là trong quá trình keo tụ mà cho hóa chất keo tụ vào thì nó có thể là xảy ra cái quá trình không phải có thể mà nó sẽ xảy ra quá trình thủy phân, tức là và giải phóng cả cái ion H+, làm cho pH nó bị giảm. Và làm cho pH giảm thì cần phải bổ sung vôi của bổ sung kiềm, ví dụ như là vôi, ví dụ như là soda hay sút. Và hiện nay trong thực tế thì người ta sử dụng nhiều nơi người ta sử dụng vôi. Thế nhưng vôi nó sẽ có cái hạn chế, tức là cái lượng cặn tạo ra khá là nhiều. Còn cao cấp hơn, chi phí nó cao hơn một chút, nhưng mà nó gọi là tạp chất nó ít hơn, như là soda hay là sút chẳng hạn. Thế và cái liều lượng phèn thì có thể xác định bằng ra test, như lúc nãy chúng ta đã xem cái clip. Thế còn ví dụ trong một cái đồ án mà các bạn làm ấy, hay là trong những cái điều kiện mà người ta chưa, hay là vì lý do nào đấy người ta chưa xác định được cái bằng thực nghiệm, thì người ta có thể xác định bằng công thức. Thế bằng công thức thì có thể lấy theo cái hàm lượng cặn lơ lửng, hay là lấy theo và độ màu, hoặc là độ màu của nước. Lấy theo hàm lượng cặn lơ lửng, độ màu. Thế và khi mà tính toán ấy, thì chúng ta sẽ tính dựa trên, sẽ có hai cái thông số, hai cái thông số tính, hai cái thông số, và hai cái thông số này là dựa vào cái độ đục, và dựa độ đục hay là cái hàm lượng SS, và dựa vào cái độ màu. Tại sao giờ này có nhiều bạn vào lớp thế nhỉ? Dựa vào độ đục và dựa vào cái độ màu của nước. Thế và người ta sẽ so sánh xem là với cái giá trị nào lớn hơn thì người ta sẽ chọn dựa trên cái liều lượng có cái chỉ số lớn ý. Cụ thể là như thế này. Ví dụ như xác định liều lượng phèn theo cái hàm lượng cặn lơ lửng trong nước. Ví dụ chúng ta được giao một cái đầu bài là tôi có cái hàm lượng cặn lơ lửng là 150
mg trên lít chẳng hạn, thì chúng ta có thể nội suy, thì chúng ta thấy là ví dụ đây chúng ta có cồn là 100 đến 200 đúng không? Mg trên lít thì cái lưu lượng phèn là nằm trong khoảng 25 đến 30. Vậy thì chúng ta có thể nội suy ví dụ nó sẽ khoảng bao nhiêu, 27,5 mg trên lít chẳng hạn, với cái hàm lượng cặn là 150. Thế và đây là tính với lại cái liều lượng phèn nhôm. Thế còn nếu mà tính với liều lượng phèn sắt thì người ta có thể giảm đi một nửa, bởi vì là cái tỷ trọng của cái gọi là phèn sắt thì cái tỷ trọng nó lớn hơn. Thế bên cạnh đấy thì bên cạnh cái việc xác định liều lượng phèn bằng hàm lượng cặn lơ lửng thì người ta còn xác định liều lượng phèn theo độ màu của nước. Chúng ta sẽ được giao là độ màu của nước nó là 50 độ coban, thì chúng ta dựa vào cái công thức này, tức là 4 lần căn bậc 2 của độ màu, thì chúng ta cũng sẽ xác định được cái liều lượng phèn. Thế và so sánh, ví dụ như là liều lượng phèn theo SS được gọi là LP1, liều lượng phèn theo độ màu được xác định là LP2, thì chúng ta sẽ so sánh cái LP1 lớn hơn chúng ta sẽ chọn, hoặc nếu LP2 lớn hơn chúng ta sẽ chọn LP2, ví dụ như vậy. Sau khi mà đã chọn được cái liều lượng phèn cần thiết thì người ta sẽ đi người ta kiểm tra xem là độ kiềm đấy, độ kiềm ở trong nước sau khi keo tụ nó có đảm bảo hay không. Đảm bảo có nghĩa là gì? Độ kiềm sau khi keo tụ lớn hơn 0 thì lúc đấy là không cần kiềm hóa. Còn ngược lại, nếu giá trị này nhỏ hơn 0 thì sẽ cần phải kiềm hóa để nhằm mục đích là tạo cái độ pH tối ưu. Và cái độ kiềm sau khi keo tụ sẽ được tính theo công thức, tức là bằng độ kiềm trước khi keo tụ trừ đi cái liều lượng phèn mà chúng ta đã tính được, chia cho cái đương lượng của phèn mà chúng ta sử dụng. Ví dụ như là phèn nhôm hay là phèn sắt, nó sẽ có cái đương lượng khác nhau. Đấy, ví dụ như phèn nhôm thì đương lượng của phèn nó sẽ là bao nhiêu? 57. Nhưng phèn sắt thì đương lượng phèn của sắt chloro 3 đấy thì nó là 54,1. Cách xác định như thế nào các bạn cũng đã được đề cập đến ở trong trước đây, các bạn đã học ở cấp 3 rồi. Đương lượng đều hóa chất. Thì đấy là cái bước thứ hai, tức là bước gọi là xác định được cái liều lượng hóa chất. Bước tiếp theo tức là bước chuẩn bị dung dịch hóa chất. Thì cái bước chuẩn bị dung dịch hóa chất này sẽ là gì? Chuẩn bị dung dịch ví dụ chuẩn bị dung dịch phèn thì người ta khuyến nghị là dung dịch công tác nên ở cái khoảng nồng độ là từ 1 cho đến 5%, không nên thấp hơn hoặc không nên cao hơn. Lý do tức là nó không quá loãng hoặc là quá đặc đấy, như nãy chúng ta đề cập đến. Ví dụ như lúc đầu nó là cái dạng rắn này, pha loãng nó ra này, và bước tiếp theo tức là cái dung dịch công tác này, tức là chính là bước 2 của sơ đồ công nghệ quá trình keo tụ đấy, tức là cái bước mà chuẩn bị dung dịch công tác. Đấy. Thế thì bể pha phèn thì tương ứng với lại cái bước 1, tức là chuyển hóa nó từ dạng rắn sang dạng dung dịch. Và đây cũng sẽ có tùy thuộc vào cái quy mô công suất của trạm mà người ta sử dụng cái việc hòa phèn là thủ công bằng tay hay là sử dụng cơ giới, tức là máy móc, tức là ví dụ bằng khí nén hoặc là cái thiết bị khuấy. Đấy, thì đấy là cái bước thứ hai. Cái này các bạn về các bạn đọc tiếp cho tôi. Thì bây giờ tôi sẽ điểm danh vậy. Các bạn bật hết camera với mic lên, bởi bây giờ cũng đến 5 giờ rồi. Các bạn lưu ý CMS nhé, có thể tôi cũng sẽ giao cái bài tập trên CMS cho các bạn làm. Bạn Việt này. Cô ơi, không bật được cam của ạ. Không à? Hiện nay là có 68